Hello, xin chào tất cả các bạn. Cùng trải nghiệm loạt tự game Sir Baby and Slow. Ok. Đêm thứ 3. Không thấy đâu. Con vịt. Đặt bé. Bánh mì phô mai. Cho bé ăn đi. Mặc bộ mèo. Và anh đưa bé lên phòng ngủ. Gấu bông. It was cold throughout the palace. The moon shone bright outside. Hop. The wind it blew and blew. Oh no. The curtains flew open wide.
Okay. I'm thirsty, said the prince, so the sheep fetched a drink. I'm dirty, said the prince, so the sheep changed his clothes. Just one more thing, said the prince, before I drift to sleep. Ok, game tiếp theo. Yes. Why? Ai? Go. Fan. Okay.
Go, bước vào trò chơi. Ok. Một phiếu bỏ qua. Có gì đó nó sai sai. Let's go. Em dừng hai vàng lộp blue tiếp tục trong đây có không tới đâu. Máy bay thank you.
bắt anh à? Rồi xong. Trong tiệm cái bọt nhớ bọt qua tiếp theo. Hai cái ba bốn rồi. Bàn tay cào không có chín
cha biết còn đâu. Hết rồi. Đi ra đi. Đi đi về. Ok. Tùm quỳ one two three one two three go.
Giật thế nhỉ? Oh my fan. Một finish him.
sướng. Đến với game
You last fall. This my challenge. Cochon rum. Ok, số lượng bắt đầu.
Chấm gần hết rồi. Ba hai sáu tư tám mét. Ok. Ba mươi hai mét. Kịch xây dựng ok. Wow. 64. Xanh. Ba mươi hai. Xây dựng ok.